Đây là bài thứ tư tôi hướng dẫn về điệu Phan Bút Tông. Trong bài thứ tư này, tôi sẽ hướng dẫn một cách giải mới. Ví dụ, đoạn này nó có tính chất sâu lắng và rất đơn giản. Chúng ta vẫn phải đánh chậm và đếm 1, 2, 3. Tôi sẽ hướng dẫn tay phải trước. Ví dụ, tôi giới thiệu ở giọng la thứ thì chúng ta sẽ bấm là la đô mi. Nhưng mà ở giải là 1, 2, 3. Rất là khó về cái tiết tấu trọng này. Đếm 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cái này nó là chùm 3. Chúng ta đánh là đô mi ở trong một phách. Phách 1 chúng ta sẽ bấm được là mi đô la. Ví dụ 1. Phách 2 cũng là mi đô la. Phách 3 cũng là mi đô la. Thì chúng ta đếm làm sao? Phải chia đều 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. Tôi sẽ làm chậm lại. Tôi sẽ nói lại một chút. Là chúng ta đếm là 1, 2, 3. Mỗi phách chúng ta đánh 3 nốt. Phách 1 chúng ta đánh mi, đô, là. Phách 2 mi, đô, là. Phách 3 mi, đô, là. Giải liên tiếp liền kề nhau, không bị gián đoạn. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tôi sẽ làm chậm từng phách 1. Phách 1 1. Phách 2 2. Phách 3 3. Làm liền vào nhau. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cái này người ta gọi là chùm 3. Đấy, chùm 3. Người ta chia 3 nốt vào một phách. Chúng ta phải chú ý, phải tập cẩn thận, tập chậm thôi. Phải đếm được khi nào đánh đủ 3 nốt, giải bằng nhau, giải tốc độ bằng nhau, không được lúc nhanh lúc chậm. Lúc nào nó cũng diễn ra nối tiếp đều nhau. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mi đô là, mi đô là, mi đô là. Trong chúng ba đó chúng ta sẽ nhấn vào nốt mi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 2, 3. 3, 2, 3. Chúng ta tập xong tay phải rồi. Tay trái thì chúng ta sẽ đánh đơn giản thôi. 1, 2, 3. Phách 1 chúng ta sẽ đánh nốt bát. 1. Phách 2 chúng ta bấm là đô mi. 2 và 3. Chúng ta sẽ làm đều. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tất cả những kỹ thuật tôi hướng dẫn điệu hát, các bạn phải đạp pedal. Nếu không đạp pedal, chúng ta sẽ không có được nốt bát chạy vang như thế này. Đó, không đạp pedal đây. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Chúng ta sẽ ghép hai tay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Khi làm được hai tay kết hợp với nhau rồi, chúng ta lại tiếp tục tập chuyển âm thanh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
còn thương nhớ nhau, về thăm sao trời. Còn thương nhớ nhau, từng đêm bao bước tông đưa trong thề, lời yêu chưa mãi trên môi vùng về. Đường ta đã qua chim khuất chân trời, lòng thôi.